Hello mọi người, mình là Nguyệt Mel EC. Chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Trong vlog này, hãy cùng mình khám phá Bordeaux trong 24 giờ nhé. Bordeaux là một thành phố nằm ở tây nam nước Pháp. Thành phố này là trung tâm của vùng sản xuất rượu vang Bordeaux, một trong những vùng rượu vang danh tiếng nhất trên thế giới. Bordeaux cũng được biết đến với khu phố cổ lịch sử, được UNESCO công nhận là di sản thế giới, với những công trình kiến trúc ấn tượng như Place de la Bourse, Pont de Pierre and Cité du Vin. Với sự pha trộn giữa truyền thống và hiện đại, Bordeaux là điểm đến hấp dẫn cho du lịch, ẩm thực và nghệ thuật. Không biết mọi người có thấy không, xa xa chính là nhà thờ Saint André, và tụi mình sẽ đi lại về hướng đó. Dù mình chưa đến Paris nhưng mà kiểu mình cũng có hay coi vlog đó, thì mình thấy kiến trúc ở Bordeaux khá là giống ở Paris. Nhìn nó rất là sang, nhưng mà nếu mà kiểu trời mà u ám thì nhìn hơi buồn nha. Hồi tối hôm qua thấy nó nhỏ xíu, bây giờ buổi sáng thấy nó to. Cái gì đó? Cái nhà thờ này nè. Em 233 quốc em ạ. Sao mình lên cái mình xỉu luôn. 11 giờ 40 rồi nha. Mình đã đến Cathédrale Saint-André và mình sẽ quay cho mọi người xem vì nó rất là lớn, nó siêu lớn luôn. Hồi giờ mình chưa bao giờ đi một cái nhà thờ mà nó to như thế này. Theo như mình thấy là nó bự hơn cái Cathédrale ở Barcelona rất là nhiều luôn. Từng đường nét nó rất là công phu và tỉ mỉ luôn đó. Trời ơi, không thể hiểu sao ngày xưa mà người ta có thể làm được những kiệt tác nghệ thuật như thế này nhỉ? Mấy cái nhỏ này chỉ có một là có một cái GoPro với cả hai là có một cái DJI thôi, DJI Pocket 2. Em cũng biết mấy cái này hả? Nó bỏ phố về biển đấy. Phố Yên chữa lành đó. Cho nên kiểu là chị đi mấy cái biển bên này chị cũng không thấy chỗ nào đẹp bằng biển ở quê chị luôn á. Trung Việt Nam đẹp nhất thật. Đúng rồi. Ví dụ em đi Nha Trang, Đà Nẵng thì em thấy vô địch. Em đi biển bên này thấy cũng đẹp lắm. Nó có gần tỉnh nào? Nghĩa là em biết tỉnh gần đấy. Khánh Hòa đó. Ok đó. Là giữa Bình Định với Khánh Hòa. Nhưng mà sao ngày xưa nó không hot, là mấy năm nay nó mới hot, em tò mò đấy. Dạ hồi xưa giờ không có ai quan tâm hết đó. Cái xong cái bộ phim mà Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh đó, cái quay lên mới thấy biển đẹp quá đẹp. Xong giờ quá trời người kéo đến luôn. Đông lắm bây giờ trend rồi. Em nghĩ là chắc là bây giờ các đại gia Hà Nội mua nhà đấy hết rồi, chẳng người Phú Yên đấy đâu. Không, vẫn còn người Phú Yên chứ, nhưng mà kiểu hồi xưa biển mà chị ở là toàn rừng dương thôi nha, giờ là resort hết luôn. Đấy. Mấy cái là cả nhà trọ ok hơn. Qua cannoli được. Tụi mình đã mua được hàng cannoli nổi tiếng nhất ở Bordeaux. Mà
nó phải là bán kiểu local không chị hay là cho khách du lịch nhưng Phải hỏi chị hỏi cửa. Dạ. cái này người địa phương có mua không em? Cái này có. Cái này bọn em cũng có. Nhưng mà ý là bọn em mua làm quà thì đặc sản. Bình thường thì bọn em ăn ít thôi. Bán giống bánh đậu xanh Hải Dương. Ê, cái này đẹp quá hả? Không có khổ rồi đấy. Đây chuẩn bị chị nhìn đấy, khu này nó gọi là Gong Theatre, thì nó là nhà hát, nó là opera. Bên trái này thì nó là cái Intercontinental của Bordeaux. Khách sạn 5 sao á. 5 sao đấy. Đây thì cái ông thờ cốt nọ mình ăn đây là nó là cạnh cái opera này, thấy không? Có đôi ở đó đấy. Nhưng mà em chưa ăn cái đấy đâu, hôm vừa rồi là hôm đầu tiên em ăn cái đấy. Bình thường là em không có xếp hàng á, nên em nào. Hay quá ta. Thì cái tòa này là theo em tìm hiểu thì là trước đây nó có một cái nhà hát opera ở Bordeaux, nhưng mà sau đấy có một vụ hỏa hoạn, nó bị cháy bởi vì là lý do là ngày xưa cái đèn trần, cái chandelier là người ta dùng bằng nến thật. Đến thật á. Cái nến thật cắm ở đấy thì khi mà nó chảy sát thì là nó thành hỏa hoạn, thì nó cháy mất cái đấy thì xây lại cái ở đây. Thì cái ông kiến trúc sư ấy, ông ấy xây lại cái nhà hát opera của Bordeaux này thì là theo kiến trúc của Hy Lạp. Mình nhìn thấy nó đặc. Xinh quá, chân đẹp quá đi. Mình có bao giờ thắc mắc là tại sao lúc nào nó là con ngựa? Tại vì văn hóa phương Tây con ngựa nó là biểu tượng của sức mạnh, của quyền lực. Nên là lúc nào người ta làm tượng của Pháp nó là con ngựa cả. Kể cả tôi bên Đức, em thấy bên Đức kiểu Berlin thứ nó là con ngựa. Văn hóa Tây. Nó có liên quan gì đến thần thoại Hy Lạp không? Em nghĩ có thể hơi em chưa tìm hiểu những cái link đấy, nhưng mà em biết chắc chắn nó là biểu tượng của quyền lực cũng là sức mạnh. Em là muốn biết bắt đầu không được. Nhưng mà nó là ban truyền thông của sinh viên đấy. Nhưng em đoán là chắc là đến năm của chị bây giờ nó xong cử nhân là mới đến. Em hơi tò mò tí, vali này của chị có phải cái loại mà nó có size đúng của bọn EasyJet không? Là cái loại mà 40 nhân 6 mấy nhân 95. Không không em ơi, này là vali Việt Nam. Size của Việt Nam. Đệt non là tới 2 khu lận á. 2 khu 2 bên đường luôn á. Cái này nó có vẻ đến 10 cổng đấy chị. Nên ví dụ bọn em hẹn nhau Đang đi vào rất đông bất chi của Bordeaux. bản địa ở đây như bạn em nói đi cái này Đúng rồi, không mày mò không bạn biết em phải đi tại nhiều vì là cái kia nó nhìn chị nhìn thấy nó lại tưởng là một cái gì đấy, cái bảo tàng lại dưới tầng hầm cơ. À, dưới tầng hầm á. Cái tòa đấy là nó có hầm ở dưới đấy thì còn đi mấy tầng là xuống nữa đó. Thì đấy thì cũng hay. Bây giờ chúng tôi sẽ ăn canale. Cái này là sẽ có kem vani. Không biết nó có ngon hay không. Không biết đâu. Đây em. Lulu lớn nhất thì chắc là Gbet. Đây mình mới mua cái bạc nét này để kỷ niệm chuyến đi lần này đó. Rất là xinh. Tức là bây giờ mình sẽ ra ga và về lại Toulouse. Hẹn gặp lại các bạn. Mọi người đã xem hết vlog của mình, đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để cùng mình khám phá thêm nhiều điểm đến tuyệt vời khác nhé.